cúi xuống nhìn mình khi tính sổ thời gian. Ở dưới bầu trời này, mọi sự đều có lúc, mọi việc đều có thời. Một thời để chào đời, một thời để lìa thế. Một thời để trồng cây, một thời để nhổ cây. Một thời để giết chết, một thời để chữa lành. Một thời để phá đổ, một thời để xây dựng. Một thời để khóc lóc, một thời để vui cười. Một thời để kiếm tìm, một thời để đánh mất. Một thời để giữ lại, một thời để vất đi. Một thời để xé rách, một thời để vá khâu. Một thời để làm thinh, một thời để lên tiếng. Một thời để yêu thương, một thời để thù ghét. Một thời để gây chiến, một thời để làm hòa. Nên không biết khi nào còn mình mất mình, lúc nào mình còn mình mất. Và cũng chẳng biết thế nào là thật giả, tồn tại hư vong. Vì mọi sự đều có lúc, có thời, đổi rời, đột biến. Vì thế, nếu cuối năm chỉ tính sổ thời gian qua những số lần vinh quang khi gặp thời, số người ra vào khúm núm hầu hạ cầu cảnh chạy trọt, số lượng bổng lộc thu góp lúc tại chức đương thời, thì e rằng ta sẽ chẳng thấy mình đâu. Sẽ chẳng thấy mình đâu khi đến thời khai sinh triều đại, ta nhẫn tâm khai tử triều đại của kẻ khác. Trồng cây đời mình, ta nhổ cây đời thiên hạ. Để xây dựng ngai vàng vương quốc, ta triệt phá công trình người đi trước. Và cả đời, ta ác độc điên cuồng nhảy múa trên đau khổ nước mắt của tha nhân. Vì kiêu căng háo thắng, chỉ nhìn vào chiến thắng hào quang, mà không cúi xuống nhìn mình, để thấy mình, và biết mình còn hay mất. Nếu cuối năm chỉ tính sổ thời gian, với dãy số dài lê thê những ê chề thất bại, những lầm lỗi chua cay, những bẽ bàng sai sót, những tháng ngày hết thời buồn tủi, mà không khiêm tốn cúi xuống nhìn mình để biết mình có giới hạn, thì ngại rằng ta sẽ khó nhận ra mình tồn tại hay đã mất. Sẽ khó nhận ra mình còn tồn tại nếu xa cơ thất thế, mất chức rớt đài, bị thiên hạ ném đá nguyền rủa mà buông xuôi thất vọng. Nếu một thời cay đắng bị tẩy chay cô lập, phải cắn răng làm thinh, phải ngậm bồ hòn làm ngọt khi bị đời sâu xé nghiền nát, gây chiến truy diệt, mà không đủ khiêm tốn cúi xuống nhìn mình để tìm thấy ở thất bại mầm sống của thành công, khi còn biết mình là mình và nhận ra đôi chân mình còn tự do trên đất. Quả thực, số thời gian đời mình cần được tính để thấy rõ mình hơn là để hạch toán thành công thất bại. Vì thành công đã qua, thất bại cũng chẳng còn. Nhưng mất mình mới là tai họa, đánh mất mình mới là thất bại đắng cay, và còn mình mới thực là ngàn đời hạnh phúc. Bởi bám víu vào thành công, người ta sẽ dễ mất mình vì kiêu căng. Khi chỉ dán mắt vào ánh sáng chói chang của hào quang, bởi sợ hãi thất bại, người ta sẽ đánh mất mình vì tuyệt vọng. Khi nhắm mắt không dám nhìn vào thực tại bị bứng gốc, vất đi, xé rách, phá đổ. Cả hai đều không nhìn thấy mình. Vì người gặp thời thì kiêu căng hãnh tiến, và để hào quang danh lợi làm chói mắt, mờ mắt. Trong khi kẻ thất thế không gặp thời, lại tuyệt vọng tìm lần trốn cuộc đời bằng nhắm mắt chấp nhận ở lì trong bóng tối, mặc cảm tự ti, đầu hàng thua cuộc. Cuối năm tính sổ thời gian, với muôn sự đổi rời, muôn việc thay biến từ cao chót vót xuống đáy sâu vực thẳm, từ tột đỉnh vinh quang xuống tận cùng ô nhục. Nhiều người nhận ra dòng đời thật vô thường, đời người thật vô định,
người đời thật vô tình. Dòng đời vô thường vì số phận không ai nắm vững. Đời người vô định vì ai biết hết ngày mai. Người đời vô tình vì mấy ai dám biết lòng mình và muốn hiểu lòng người. Thế nên đu theo thời gian để tính sổ đời mà không cúi xuống nhìn chân mình đứng thì chẳng bao giờ biết mình ở đâu trên đường đời. Chạy theo hiện tượng trên lưng cuộc đời mà không cúi xuống nhìn mình đứng trên đất thì mãi mãi không biết mình là ai trong tương quan với người khác. Vì thế, mãi mê tính sổ thời gian mà không cúi xuống nhìn mình, ta sẽ không nhận ra chính ta. Vì ta chỉ có thể nhận ra ta khi ta từ chối hãnh tiến khinh mạn nhìn thiên hạ, nhưng khiêm tốn nhìn xuống chân mình, nhìn vào đời mình, nhìn tận đáy sâu lòng mình khi ta gặp thời thành công. Cũng thế, cuối năm miệt mài tính sổ đời mà không cúi xuống nhìn mình, ta sẽ không biết mình còn có mặt hay đã mất khi chủ bại, nản chí, đầu hàng, bỏ cuộc vì vận số không may, thời cơ không đến, lại nhiều bế tắc trắc trở. Trái lại, khi tính sổ thời gian, nếu khiêm tốn nhìn xuống đôi bàn chân lấm bùn tự tại trên nền đất thấp, ta sẽ thấy lòng mình bình an và niềm hy vọng được thắp lên từ những giới hạn rất người của đời người. Và như thế, cho dù mọi sự đều có lúc, mọi việc đều có thời, có lúc thịnh vượng huy hoàng, có thời sa sút thê lương, mỗi khi tính sổ thời gian, ta vẫn nhủ lòng mình khiêm tốn cúi xuống nhìn mình để thấy mình hạnh phúc. Lặng nhìn lại cuộc đời, bao tháng năm trôi qua rồi. Lặng nhìn lại đời mình, bao ngày qua. Từng việc mình làm và từng lời nói trong những nơi ta qua. Lặng nhìn về đời mình, bao mến thương khi với đời. Lặng nhìn về đời mình trong chiều tiếng. Giờ còn lại được gì về chuyện cuộc đời này để cho ngày mai, ngày mai theo lá vàng rơi. Cuộc đời này vì sao, phận người này vì sao, còn đó những chua cay. Và ta tìm lại mình, tìm trong cuộc đời này nơi nào là chốn bình yên. Bao nhiêu hy sinh, bao nhiêu lo toan, bao nhiêu gian nan, ta đã dâng hết cuộc đời ơi. Và ta đã làm gì làm cho cuộc đời này, vì sao còn đó những hơn thua, để cho cuộc đời này nặng thêm phần bụi trần. Bao lần tiếc nuối ngày qua, bao nhiêu gian lao, bao nhiêu chơi vơi, ta đã dâng hết, sao lại còn những dấu chân buồn.